Giờ là 12 giờ kém 5, sắp đến thời khắc giao thừa. Đây là bàn thờ đầu tiên nhà mình. Và bây giờ đã là 12 giờ kém 5. Con chó nhà mình đây, nó sợ pháo nên nó đang run rẩy. Còn đây bây giờ lên mái nhà mình để xem bắn pháo hoa. Đây là bàn học tập của mình. Sắp đến giao thừa mọi người đốt pháo rất là nhiều. Ôi chữ Đạt để cầu mong một năm mới thành đạt, mọi người may mắn. Tết rồi. Chưa giờ giao thừa thì mọi người đốt pháo rất là nhiều. Đấy. Rồi. Chú Khải rồi. Ai xuống nhà? Chú nào? Hồ anh. Bỏ tay quá, mấy giờ rồi? Giao thừa chưa? Giao rồi. Chưa.
có chạy người không? Không phải, quái nó nổ dưới. Nó bị nổ cái rãnh dưới chứ không phải đấy đâu. Chắc là người bị làm sao ấy. Chứ không phải là tự nhiên nổ. Không. Thôi bên nhà chú bảy còn sao? Quái nó bị thế nào? À này, quay lại tí. Vẫn còn pháo, vẫn đốt được. Chứng tỏ không sao, không sao. Chứng tỏ không sao. À no. Rồi rồi, cháu cảm ơn nhá. Vâng vâng. Vâng vâng, cháu chúc bác với này ông bà trên đấy là luôn luôn mạnh khỏe, gặp nhiều may mắn. Cháu chúc bác là năm nay công việc tốt, ổn định để cháu gọi là cũng có tí hả? Vâng. Rồi rồi, thế hôm nào gặp nhà sau nhá. Vâng rồi, vâng vâng. Chú Khải, cái này chú Khải bắn chưa? Giao thừa chứ nhỉ? Đi còn quay. Không. Hay quá. Chú Khải bay cẩu chứ. Ít nhỉ? Nào mày cũng ít. Đây rồi. Ui. Pháo sáng à? Pháo sáng bị sợ thế. Mình tưởng rơi đâu.
Hay quá. Ừ? Hay quá. Chính thỏ phát đến nổ kinh nhưng vẫn không sao nhỉ. Năm nay tưởng nhiều nhỉ, chắc là chưa hết đâu. Này tí ơi, quay cái. Quay đấy. Gọi điện. Đấy, nhìn thấy cái chỗ nào thì đứng lên không? Thôi không đứng đây. Hết rồi. Đấy. Ông à, rồi cháu năm mới thì cháu bảo mà. Vợ cháu nay đi mái thì năm mới chúc ông bà mạnh khỏe. Mình cứ quay ra đây ra lại hết. Alo, ông à? Vừa nhận được tin nhắn của chú rồi. Nhưng mà bây giờ sai lắm, đọc gọi. Năm mới, đang ở trên mặt quá. Bắn ở chỗ ấy, đây là đứng mái thôi. Năm mới chúc mày với gia đình sang năm mới mạnh khỏe, làm ăn tốt nhá. Nhá. Rồi đầu năm có gì ta nên rồi em mình gặp nhau. Nha. Hết. Năm nay ít nhỉ? Báo lên chùa không? Mai. Lên chùa đi tí đi.
Còn như kiểu vừa nãy pháo còn vừa hôn. vừa nãy xanh xanh cơ này. Giờ thì pháo đi ra ngóng không đi ra trong nhà chạy. Thôi nhỉ. Nó nằm pháo. Con chuẩn số nhiêu nhỉ? 920. Ừ, 920. Một ví rất chu đáo, nhắn tin chúc Tết mình trước. Mà nó nghẽn sợ. Còn quay đi. Hay quá. Quay chỗ nào, quay chỗ nào đấy thôi, quay đấy không được đâu. Đừng vậy. Thế mà quay đi. Thôi quay mỏi tay. Ừ, chúc mừng sang năm mới làm ăn nhiều may mắn. Hay quá.